Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 191. Ánh sáng trong tuyết. Ở một ngôi làng nhỏ nằm giữa những dãy núi tuyết trắng, nơi ánh sáng chỉ le lói qua những ngày dài mùa đông, sống một cô gái tên Elin. Mỗi ngày của cô đều giống nhau, thức dậy khi mặt trời chưa mọc, đi làm ở một quán cà phê ấm cúng trong làng, rồi trở về ngôi nhà nhỏ của mình khi đêm buông xuống. Dù công việc của Elin không phải là điều gì đặc biệt, cô vẫn cảm thấy bình yên và hài lòng với cuộc sống giản dị này. Một buổi sáng, khi tuyết bắt đầu rơi dày đặc, Elin trên đường đến quán cà phê thì gặp Magnus, một chàng trai thợ mộc mới chuyển đến làng. Anh đứng cạnh một chiếc xe ngựa, tay cầm một chiếc thùng gỗ. Khi Elin bước đến gần, họ nhìn nhau và mỉm cười. Chào cô, tôi là Magnus. Tôi mới đến đây, nhưng vẫn chưa quen với cái lạnh này. Magnus cười nói, hơi thở bốc lên như khói. Elin nhìn anh, một chút bất ngờ trước sự thân thiện của người lạ trong làng. Chào anh. Lạnh lắm phải không? Tôi là Elin, làm việc tại quán cà phê gần đây. Sau cuộc trò chuyện ngắn, Elin mời Magnus vào quán cà phê để làm ấm người. Magnus không từ chối. Và từ đó, họ bắt đầu gặp nhau thường xuyên. Magnus giúp Elin sửa chữa những món đồ trong quán cà phê, trong khi cô lại là người đưa anh vào thế giới ấm áp của những buổi sáng đông lạnh lẽo. Một chiều, sau khi quán đóng cửa, Elin và Magnus cùng nhau đi dạo dưới lớp tuyết trắng phủ kín mọi nẻo đường. Trái ngược với không khí vắng lặng và lạnh lẽo của mùa đông, họ tìm thấy một sự ấm áp trong sự hiện diện của nhau. Cô có bao giờ nghĩ rằng hạnh phúc đôi khi không phải là những điều lớn lao, mà là những khoảnh khắc nhỏ bé như thế này không? Magnus hỏi khi họ dừng lại bên một cây thông phủ đầy tuyết. Elin mỉm cười, ánh mắt dõi theo từng bông tuyết rơi chậm chậm. Đúng vậy, có thể hạnh phúc là những buổi tối ấm áp bên bếp lửa, hay những buổi sáng tuyết rơi ngoài cửa sổ. Hạnh phúc có thể là việc được ở cạnh người khác khi trời lạnh giá, chỉ cần vậy thôi. Họ tiếp tục dạo bước trong im lặng, cảm nhận sự tĩnh lặng của mùa đông. Những khoảnh khắc giản dị như vậy dần trở thành phần không thể thiếu trong cuộc sống của cả hai. Họ không cần những buổi tiệc lớn hay những chuyến du lịch xa xôi để tìm kiếm niềm vui, chỉ cần chia sẻ những giờ phút bên nhau giữa cái lạnh Bắc Âu. Ngắm nhìn những ngôi nhà lấp lánh dưới ánh đèn và nghe tiếng gió vi vu qua những cành cây. Bài học hạnh phúc không phải luôn luôn nằm ở những thành tựu lớn lao, mà đôi khi lại đến từ những khoảnh khắc nhỏ bé và giản dị trong cuộc sống hàng ngày. Tận hưởng những điều đơn giản, như một buổi dạo chơi trong tuyết, có thể mang lại niềm vui sâu sắc và sự bình yên trong lòng. Câu chuyện 192. Cuộc hành trình của Chia. Chia là một cô gái trẻ sống ở một thành phố lớn, nơi những tòa nhà cao tầng chen chúc nhau và những con phố không bao giờ vắng bóng người. Cô là một chuyên gia trong lĩnh vực thiết kế web, và mặc dù công việc của cô rất bận rộn và có thu nhập ổn định, Chia luôn cảm thấy thiếu một điều gì đó trong cuộc sống. Cô yêu thích công việc của mình, nhưng đôi khi, cô cảm thấy nó thiếu đi một ý nghĩa sâu sắc, một sự kết nối thật sự với mọi người. Một ngày, khi đang làm việc tại quán cà phê yêu thích, Chia vô tình gặp lại Mark, một người bạn cũ từ thời đại học. Mark là một nhiếp ảnh gia tự do, đam mê sáng tạo nhưng lại thiếu định hướng rõ ràng trong công việc. Anh luôn cảm thấy bối rối trước những quyết định quan trọng trong sự nghiệp. Chia, lâu rồi không gặp. Sao dạo này bạn thế? Mark mỉm cười, ánh mắt đầy nhiệt huyết. Mình ổn, công việc vẫn đều đặn. Nhưng cũng có những lúc mình cảm thấy bối rối. Còn bạn thì sao? Chia trả lời, cười nhẹ. Vẫn vậy, vẫn lang thang với máy ảnh thôi. Nhưng mình nghĩ đến việc học thêm về marketing để bán ảnh hiệu quả hơn. Nhưng mà, mình không biết bắt đầu từ đâu. Chia nhìn Mark, nhớ lại những giờ học chung ngày trước. Cô luôn là người truyền cảm hứng cho Mark trong những bài thuyết trình về thiết kế, vì vậy cô nghĩ rằng có thể giúp anh tìm được con đường của mình. Nếu bạn muốn, mình có thể chỉ cho bạn cách tạo dựng thương hiệu cá nhân online.
Mình biết có một vài công cụ và chiến lược marketing khá đơn giản mà bạn có thể bắt đầu thử. Chia nói, với ánh mắt đầy hy vọng. Mark hơi ngạc nhiên, nhưng rồi cũng đồng ý, thật không? Cảm ơn bạn rất nhiều. Mình không biết phải bắt đầu từ đâu luôn. Trong những tuần tiếp theo, Chia dành thời gian hướng dẫn Mark về cách xây dựng website cá nhân, cách sử dụng các công cụ SEO cơ bản, và cách tối ưu hóa các bài đăng trên mạng xã hội. Cô giúp anh tạo ra những bức ảnh đẹp nhất của mình và chia sẻ chúng một cách hiệu quả, khiến chúng dễ dàng tiếp cận với nhiều người hơn. Mark bắt đầu thấy được những thay đổi tích cực trong công việc của mình, anh nhận được nhiều hợp đồng hơn và thậm chí có một số cơ hội triển lãm ảnh. Mỗi lần Mark đạt được một bước tiến mới, Chia lại cảm thấy vui mừng và tự hào. Cô nhận ra rằng, qua việc chia sẻ những gì mình biết, cô không chỉ giúp Mark tiến bộ mà còn thấy được một phần của chính mình đang phát triển. Cảm giác hài lòng và thỏa mãn đến từ việc thấy những người xung quanh mình trưởng thành. Và điều đó khiến cô nhận ra rằng công việc của cô không chỉ dừng lại ở việc tạo ra những trang web đẹp, mà còn là việc tạo dựng những giá trị thực sự cho cộng đồng. Một buổi tối, khi họ cùng ngồi uống cà phê và nhìn lại những thành quả mà Mark đã đạt được, anh cười tươi, cảm ơn bạn, Chia. Bạn không chỉ giúp mình làm tốt công việc mà còn giúp mình hiểu rằng mọi thứ đều có thể bắt đầu từ những bước đi nhỏ, nhưng quan trọng là phải chia sẻ và học hỏi từ những người xung quanh. Chia mỉm cười, ánh mắt tràn đầy sự mãn nguyện, đôi khi. Việc chia sẻ những gì mình biết lại là cách giúp chính bản thân mình trưởng thành hơn. Bài học chia sẻ kiến thức không chỉ giúp người khác học hỏi và phát triển, mà còn là một cách để chúng ta trưởng thành và đóng góp vào sự phát triển của cộng đồng. Khi bạn giúp đỡ người khác tiến bộ, bạn không chỉ làm phong phú thêm cuộc sống của họ mà cũng tạo ra một chuỗi những giá trị lan tỏa, giúp cả bạn và người khác tìm thấy ý nghĩa và niềm vui trong công việc. Câu chuyện 193 một mùa đông ấm áp. Lena là một cô gái trẻ sống ở thành phố nhỏ tại Tây Âu, nơi những con phố rợp bóng đèn lung linh trong mùa lễ hội Noel. Cô làm việc tại một công ty truyền thông, nơi công việc dường như không bao giờ có điểm dừng. Mùa Giáng sinh năm nay đến gần, nhưng Lena lại cảm thấy mình kiệt sức. Công việc không ngừng đổ về, và cô cảm thấy mình đang mất dần năng lượng, ngay cả khi những ánh đèn Noel chiếu sáng khắp nơi. Một buổi chiều đông, khi những cơn gió lạnh thổi qua các cửa sổ, Lena ngồi trong căn hộ của mình, nhìn ra ngoài những con phố phủ đầy tuyết trắng. Cô thở dài, cảm thấy quá mệt mỏi và lo lắng về mọi thứ. Cô nhận ra rằng mình chưa bao giờ dành thời gian để nghỉ ngơi, để thực sự thư giãn và chăm sóc bản thân trong suốt một năm qua. Vào lúc đó, chuông cửa reo lên. Lena mở cửa và thấy Mark, người bạn thân lâu năm, đứng bên ngoài với một chiếc hộp quà lớn trên tay. Chúc mừng Giáng sinh, Lena. Mark cười tươi, ánh mắt ấm áp. Lena mỉm cười, nhưng đôi mắt của cô vẫn phản chiếu sự mệt mỏi. Mark nhận thấy điều đó và nhẹ nhàng hỏi, cậu ổn chứ? Dạo này nhìn cậu có vẻ mệt mỏi quá. Lena gật đầu, rồi cô bật cười nhẹ, giọng có chút yếu ớt. Dạo này mình cảm thấy kiệt sức. Công việc quá nhiều, mà không có thời gian nghỉ ngơi gì cả. Mark nhìn cô một lúc rồi nói, cậu biết không, không ai có thể tiếp tục chạy mãi mà không dừng lại để nạp năng lượng. Mùa Giáng sinh là thời điểm tuyệt vời để tạm gác lại mọi thứ và chăm sóc tinh thần của mình. Mình nghĩ cậu cần một kỳ nghỉ thực sự. Lena nhìn Mark, đôi mắt ánh lên sự bất ngờ. Cô chưa bao giờ nghĩ đến việc cho phép bản thân nghỉ ngơi, vì luôn nghĩ rằng công việc là ưu tiên hàng đầu. Nhưng lời nói của Mark khiến cô suy nghĩ. Mark mỉm cười, kéo Lena ra ngoài cửa và nói, hãy đi cùng mình. Chúng ta sẽ đi dạo quanh thị trấn, uống chút sô-cô-la nóng và tận hưởng không khí Giáng sinh. Chắc chắn cậu sẽ cảm thấy tốt hơn. Lena không biết lý do gì khiến cô đồng ý ngay lập tức, nhưng cô cảm thấy rằng đây chính là điều mình cần. Hai người dạo bước trên con phố rợp bóng đèn Giáng sinh, nơi những cây thông lớn được trang trí lấp lánh và mọi người đang mua sắm chuẩn bị cho ngày lễ. Những ánh sáng lung linh phản chiếu trong đôi mắt Lena, và cô cảm thấy một cảm giác ấm áp kỳ lạ xâm chiếm lòng mình. Họ ghé vào một quán cà phê nhỏ, nơi những tiếng cười nói vui vẻ vang lên,
và Mark gọi cho Lena một tách sô-cô-la nóng. Khi chiếc cốc sứ ấm áp được đưa tới tay, Lena cảm nhận được sự thư giãn từ từng ngụm uống. Mark nói, Giáng sinh không chỉ là về việc làm quà tặng hay hoàn thành công việc. Đôi khi, điều quan trọng nhất là dừng lại và cho phép mình cảm nhận mọi thứ xung quanh. Lena ngồi lặng yên, cảm nhận những khoảnh khắc bình yên này. Cô nhận ra rằng những ngày qua, cô đã quá mải mê với công việc và quên mất việc chăm sóc bản thân. Thực sự, chỉ cần một chút thời gian để thư giãn, để nạp lại năng lượng, cô có thể làm lại mọi thứ tốt hơn. Khi chiều tối buông xuống, họ quay lại nhà Lena. Trước khi chia tay, Mark nói, hãy nhớ rằng, đôi khi nghỉ ngơi là điều quan trọng nhất. Chăm sóc tinh thần của mình giúp chúng ta có đủ sức mạnh để đối diện với mọi thử thách. Lena mỉm cười, trong lòng cảm thấy nhẹ nhõm và biết ơn. Cô hiểu rằng mùa Giáng sinh không chỉ là lúc để trao đi những món quà, mà còn là dịp để chăm sóc bản thân, thư giãn và tìm lại sự cân bằng trong cuộc sống. Bài học chăm sóc tinh thần của mình là vô cùng quan trọng. Dành thời gian thư giãn và nạp lại năng lượng không chỉ giúp bạn tránh kiệt sức, mà còn giúp bạn duy trì sự sáng tạo, năng động và cảm thấy hạnh phúc hơn. Đôi khi, bạn cần tạm dừng lại, tận hưởng những khoảnh khắc nhỏ bé để có thể tiếp tục hành trình dài phía trước. Câu chuyện 194, một năm cuối cùng với chàng. Mùa đông ở Seoul luôn mang đến một vẻ đẹp dịu dàng, nhưng cũng không kém phần lạnh lẽo. Những con phố sầm uất dưới ánh đèn vàng vội vã chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ, trong khi các quán cà phê ấm áp trở thành điểm đến lý tưởng cho những ai muốn tìm kiếm một chút yên bình. Ji-woo, một cô gái trẻ đang làm việc tại một công ty truyền thông, cảm nhận được sự tĩnh lặng của mùa cuối năm khi ngồi trong quán cà phê yêu thích của mình, nhìn ra ngoài cửa sổ tuyết rơi nhẹ. Năm nay, Ji-woo đã trải qua rất nhiều biến cố. Cô đã có một mối quan hệ tình cảm sâu đậm với Minho, một chàng trai mà cô cho là người duy nhất. Họ đã yêu nhau từ thời đại học và cùng nhau vạch ra nhiều dự định cho tương lai. Tuy nhiên, khi bước vào một năm đầy thách thức, những khác biệt giữa hai người dần lộ rõ. Minho là người có ước mơ lớn và khát khao thành công, nhưng đôi khi anh quá tập trung vào công việc, đến mức lơ là cảm xúc của Ji-woo. Những buổi tối họ không còn dành thời gian bên nhau, những lời hứa không bao giờ được thực hiện khiến Ji-woo cảm thấy lạc lõng. Cuối cùng, họ quyết định chia tay, không phải vì không yêu nhau, mà vì những sự khác biệt không thể hòa hợp. Cả năm qua, Ji-woo đã đau khổ và suy nghĩ rất nhiều về quyết định của mình. Tuy nhiên, trong một buổi gặp mặt cuối năm với nhóm bạn thân, cô chợt nhận ra rằng mình có thể học được rất nhiều từ những người xung quanh. Một trong số họ, Hee-jin, người bạn thân từ thời đại học của Ji-woo, là người luôn có những quyết định sáng suốt trong cuộc sống. Hee-jin không bao giờ vội vã trong tình yêu hay công việc. Cô ấy luôn bình tĩnh và suy nghĩ kỹ trước khi đưa ra bất kỳ quyết định nào. Ji-woo, cậu có ổn không? Hee-jin hỏi, mắt nhìn cô ân cần. Ji-woo chỉ cười nhẹ, không nói gì. Nhưng rồi, Hee-jin tiếp tục kể về câu chuyện của chính mình. Cô đã từng yêu một người đàn ông rất đam mê công việc, giống như Minho, và suýt chút nữa bỏ qua bản thân mình trong mối quan hệ đó. Nhưng Hee-jin đã rút ra bài học từ những người bạn xung quanh và quyết định chia tay trước khi mọi thứ đi quá xa. Cậu biết không, đôi khi, những gì chúng ta phải học không phải từ những sai lầm của chính mình, mà từ những sai lầm của người khác. Mình đã từng ở trong một mối quan hệ giống như cậu, và cuối cùng nhận ra rằng, nếu không có sự cân bằng giữa tình yêu và công việc, cuộc sống sẽ thiếu đi ý nghĩa thật sự. Hee-jin nói nhẹ nhàng, nhưng đầy quyết tâm. Những lời nói của Hee-jin như một tia sáng chiếu rọi vào tâm trí Ji-woo. Cô nhận ra rằng mình đã quá mải mê với những cảm xúc và hy vọng về một tương lai mà mình không thể kiểm soát. Cô đã không nhìn nhận rõ ràng rằng yêu một người không có nghĩa là hy sinh bản thân mình, mà là hiểu và chấp nhận sự khác biệt của đối phương. Trong những ngày còn lại của năm, Ji-woo dành thời gian để suy ngẫm về những quyết định trong cuộc sống. Cô học được rằng, thay vì tiếp tục sống trong những sai lầm của bản thân, việc lắng nghe và quan sát những bài học từ người khác là cách để cô trưởng thành và tránh được những hậu quả không đáng có. Vào đêm giao thừa, khi pháo hoa sáng rực trên bầu trời, Ji-woo đứng bên cửa sổ, nhìn ra ngoài,
và mỉm cười. Cô biết rằng mình đã sẵn sàng cho một khởi đầu mới, học từ những sai lầm của người khác, để không phải đối diện với những hậu quả giống như trước. Bài học học từ sai lầm của người khác là một cách hiệu quả để trưởng thành và tránh những quyết định sai lầm trong tương lai. Quan sát và rút kinh nghiệm từ những người xung quanh giúp chúng ta nhận ra những điểm yếu của chính mình, và từ đó đưa ra những quyết định sáng suốt hơn trong cuộc sống. Không phải chỉ từ những sai lầm của bản thân, mà còn từ những bài học quý giá của người khác. Câu chuyện 195 lời hứa dưới bầu trời thành phố. Vào một buổi chiều dịu dàng của mùa hè, giữa lòng thành phố Singapore tấp nập, Aria đứng bên cửa sổ nhìn ra ngoài. Thành phố này, với những tòa nhà cao tầng, những con đường nhộn nhịp và những khu vườn xanh mướt, luôn khiến cô cảm thấy vừa lạ lẫm, vừa thân quen. Đây là nơi cô chọn để bắt đầu một cuộc sống mới sau khi rời quê hương. Công việc tại một công ty quảng cáo nổi tiếng đã giúp Aria xây dựng sự nghiệp vững vàng, nhưng vẫn có một thứ mà cô cảm thấy thiếu: tình yêu. Sau một thời gian dài làm việc không ngừng nghỉ, cô nhận ra mình không còn thời gian để gặp gỡ hay chăm sóc cho bản thân, và càng không thể để ý đến những mối quan hệ quanh mình. Rồi một ngày, mọi thứ thay đổi khi cô gặp Ethan, một người đàn ông có vẻ ngoài bình dị nhưng ánh mắt luôn đầy nhiệt huyết và đam mê. Họ gặp nhau lần đầu tiên trong một buổi tối tại một quán cà phê nhỏ, nơi Aria đã bất ngờ gặp phải một tình huống dở khóc dở cười. Cô vô tình làm đổ cốc cà phê của mình lên bộ quần áo sang trọng của anh. "Xin lỗi. Thật sự tôi không có ý." Aria lắp bắp, cúi đầu xin lỗi. Ethan chỉ cười nhẹ và nói, "Không sao đâu, tôi nghĩ đây là một cách tuyệt vời để chúng ta làm quen." Chỉ một câu nói đùa và một nụ cười đã khiến Aria cảm thấy thoải mái. Họ bắt đầu trò chuyện, chia sẻ về công việc, những ước mơ và khát vọng trong cuộc sống. Mối quan hệ giữa họ từ đó phát triển một cách tự nhiên, như một làn gió mới trong cuộc sống của Aria. Mọi chuyện diễn ra tốt đẹp cho đến khi Ethan đưa ra một lời hứa. Anh sẽ cùng Aria tham gia một chuyến du lịch vòng quanh các quốc gia Đông Nam Á, nơi cả hai sẽ cùng khám phá những điều mới mẻ và có những kỷ niệm không thể quên. Lời hứa của anh khiến Aria cảm thấy hạnh phúc và phấn khích, nhưng rồi công việc của cô lại kéo cô vào vùng quay của những dự án lớn. Vài tháng sau, khi thời gian cho chuyến đi gần kề, Aria nhận thấy mình quá bận rộn để thực hiện lời hứa với Ethan. Cô lo lắng rằng chuyến đi sẽ là một gánh nặng và có thể làm ảnh hưởng đến công việc của mình. Trong một cuộc trò chuyện qua điện thoại, cô nói với Ethan, "Ê anh à, em nghĩ chuyến đi này không thể thực hiện được. Em quá bận rộn và thực sự không có thời gian. Chắc chúng ta sẽ phải hủy thôi." Giọng Ethan trầm xuống, nhưng anh kiên nhẫn trả lời, "Vì em đã hứa với anh rồi, Aria. Anh hiểu công việc của em quan trọng, nhưng em đã hứa sẽ đi cùng anh. Lời hứa là sự gắn kết giữa chúng ta, và nếu em không giữ lời, nó sẽ làm mất đi một phần của chúng ta." Aria cảm thấy lòng mình trùng xuống. Cô nhìn lại mình và nhận ra rằng, dù công việc có quan trọng đến đâu, nhưng lời hứa cô đã dành cho Ethan cũng không thể bị bỏ qua. Cô hiểu rằng giữ lời hứa không chỉ là trách nhiệm đối với người khác, mà còn là việc xây dựng sự tin tưởng và sự trân trọng trong mối quan hệ. Ngay lập tức, Aria quyết định sắp xếp lại công việc và cùng Ethan thực hiện chuyến đi như đã hứa. Trong suốt hành trình, họ không chỉ khám phá những nơi mới, mà còn khám phá được rất nhiều điều về nhau và về chính bản thân mình. Lời hứa đã trở thành cầu nối gắn kết giữa hai người, giúp họ hiểu nhau hơn và làm cho tình yêu của họ trở nên vững chắc hơn. Bài học giữ lời hứa là một trong những cách quan trọng nhất để xây dựng sự tin tưởng trong mối quan hệ. Lời hứa không chỉ là trách nhiệm với người khác mà còn là sự tôn trọng đối với chính bản thân. Khi chúng ta giữ lời hứa, chúng ta không chỉ chứng tỏ được tính cách đáng tin cậy, mà còn tạo dựng những mối quan hệ lâu dài, vững bền và đầy ý nghĩa. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.